Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại cái series puzzle của mình. Mình là Long. Thì lần trước, đây project lần trước đây, mình đã tạo xong cái project mới rồi và sau đấy là mình đã tạo thêm những cái thư mục cần thiết cho một cái project mới trong Unity theo cái sắp xếp của mình. Thì hôm nay mình sẽ làm tiếp đến cái phần chuyển động của nhân vật, tức là player movement. Thì đầu tiên là mình sẽ phải import cái model vào trước, mở thư mục model ra này, import cái file fbx tức là file model vào. Tiếp theo đến phần texture, import texture vào. Đấy, mình sẽ phần đổi tên này player texture cho nó rõ ràng. Ví dụ sau này mình có đổi tên cái này photon của này thành player model. Thực ra mình chả cần dùng cái này nhiều lắm, nhưng mà đổi tên cho nó cẩn thận. Kéo thả này, từ từ đã. Trước đấy thì mình sẽ phải vào scene, mình tạo một cái scene mới. Thực ra cái scene sample này của Unity sẵn cũng được, nhưng mà mình muốn tạo trong cái phần long TNH này là của mình thôi, mình tạo ra là của mình, mặc dù nó có sẵn rồi nhưng mình cứ tạo. Main, enter cái nữa để mở ra, nó chả khác gì cái nãy, nhưng mà cái này là mình làm. Tiếp theo mình vào cái phần model, kéo thả cái phần blur model lên trên cái hierarchy này thì thằng nhân vật nó sẽ xuất hiện đây, đây nhân vật của mình. Thì nó có một cái phần đằng sau này hơi vướng đúng không, chọn nó, xóa đi. Không xóa được thì bởi vì là nó báo là gì đây, nó báo là free pháp, thì mình phải tạo một cái thư mục. Lần trước mình tạo short thì hôm nay các bạn tạo thêm cho mình một chút. Đây là trong cái long TNH thì mình tạo thêm một thư mục prefab vào đây. Đấy, prefab là gì thì anh em có thể lên UT search, nó đã giải thích sẵn rồi. UT prefab đấy, thì nó sẽ tạo ra một cái bản để dùng lại nhiều lần của một cái object nào đấy. Rồi, ví dụ như cái này anh em tạo prefab đây, kéo xuống đây thì nó sẽ original prefab, thì nó sẽ tạo prefab đấy. Mình ví dụ như này, mình thay đổi các kiểu thể loại scale của nó đi, chán chê này. Đấy, mất cái hình dạng ban đầu rồi thì mình xóa đi, sau đấy mình kéo lại từ prefab ra thì nó lại ra cái hình ban đầu của mình, tức là cái trạng thái mình tạo gần nhất, mình apply gần nhất của cái object đấy. Thế thôi, tức là nó dùng lại nhiều lần, và sau này thì ai dùng Unity cũng sẽ quen thôi. Đấy, đây là cái phần prefab. Mình sẽ ấn vào đây mũi tên này để mở ra cái phần edit prefab thì mới xóa được cái nãy. Đây này, chính là cái này, chọn này, ấn xóa đi thì bây giờ nó mới cho xóa. Xếp lại thì quay lại phần đây thì nó đã mất rồi. Như vậy là được xong cái model. Tiếp theo mình sẽ cần phải tạo, nói chung là cái thằng này nó phải có màu luôn, nó không thể màu trắng này được. Thì mình tạo cái material này, player material, sau đấy mở phần texture ra, kéo cái texture đấy vào phần middle này, sau đấy cầm cái thằng này, cầm cái material đấy, kéo trực tiếp lên thằng model này để apply cái apply cái material đấy vào cái thằng blur này. Như vậy là được. Thì mình làm xong, mình thay đổi cái prefab đấy rồi thì mình ấn vào override up lại on đấy, để sau này ví dụ mình có scale nhỏ lại, mình nhỡ tay mình không thể khôi phục lại nữa thì mình xóa đi, mình lại kéo lại cái thằng prefab vào. Đấy, như nãy là mình chỉ có màu trắng thôi đúng không, bây giờ mình đã có phần cả màu rồi. Đấy là cái ưu điểm của prefab, đây là mình nói qua, còn những ai biết rồi thôi. Thì để nhân vật này chuyển động được ấy, mình sẽ cần phải tạo một cái animator cho nó. Đầu tiên mình tạo cái grid này, animator controller. Đấy, mình sẽ đặt tên nó là player animator. Chọn thằng model này, kéo thẳng nó vào đây, rồi ấn kích đúp vào cái thằng này thì sẽ ra cái cửa sổ cửa sổ để edit cái animator này. Đấy, tiếp theo mình sẽ phải mở phần model ra, vẽ này ra, chọn những cái mình cần. Thì hôm nay mình chỉ làm những cái phần chuyển động của nó thôi, ví dụ như là idle này, tức là trạng thái đứng im này, đây là cái mô phỏng của nó. Đấy, tiếp theo là cái răm này, cái răm này có để sau cũng được. Cái run này đi, hôm nay mình làm cái đồ run.
Đấy. Thì mình sẽ chọn nó run này, idle. Chuột phải có duplicate không? Không có. Thì mình chọn xong, ấn Ctrl D. Ở trên Mac thì chắc là Command D mình không biết, mà ở trên Win là Ctrl D. Đấy thì nó sẽ duplicate những cái đấy ra. Tôi vẫn chọn hai cái này, kéo vào phần animation mà mình đã tạo. Đấy, đây là hai cái. Đổi tên player idle, tiếp player run. Cầm hai cái này kéo thẳng vào đây. Đấy. Hai cái này thì trước tiên idle này nó cũng phải là liên tục, thì mình phải chọn nó, chọn loop time. Loop time, cái run cũng là loop time, có nghĩa là nó lặp lại liên tục. Khi mình ấn cơn chạy thì nó vẫn chạy liên tục, mà khi mình ấn idle nó vẫn idle liên tục, đúng không? Rồi bây giờ mình sẽ thử một chút xem cái này nó hoạt động như thế nào. Đầu tiên mình cái phần này là phần mặc định này, thì khi mình ấn test thử này lên thì thằng này nó sẽ mặc định nó chạy. Đấy, ok chưa, nó đang chạy rồi. Quay lại người nó tí cho đẹp. Thằng nhân vật của mình đang chạy. Quay sang đây, giờ cái này thành set default thì nó sẽ là liên tục idle. Đây là khi đứng im, khi nó chạy. Thì bây giờ mình phải làm nào để cho cái thằng này nó chạy khi mà mình điều khiển đấy, bằng bàn phím này thì nó chạy. Thì mình sẽ phải tạo script cho nó. Đây là lỗi, cái này chắc là của Unity Editor rồi, không vấn đề gì. Vào đi. Mình sẽ tạo một cái script, chuột phải create C# script là player movement. Rồi enter tiếp để bật ra visual. Một chút. Ok, đây là cái cửa sổ visual của mình và cái script player và movement. Mình sẽ phóng to khoảng tầm 200 lên, 200 lên cho anh em dễ nhìn. Như này mình nhìn to quá, nhưng mà như này để cho mọi người dễ nhìn thôi. Đấy, mình sẽ vào cái phần đầu tiên đấy, là mình phải lấy được về một số thành phần như sau. Là animator trước, cho là nhân vật này, animator. Tiếp theo mình sẽ lấy về cái rigid body, là cái thành phần vật lý trong Unity body, Unity 3D. Tiếp theo mình cần phải tạo một cái biến, đấy là biến public float turn speed. Mình đặt 20 đi, có nghĩa là cái phần thằng này là cái phần nó quay ấy. Khi mà chuyển động thì nó sẽ quay cái nhân vật này của mình ấy. Tiếp theo là cái public float là speed bình thường, tức là tốc độ của nhân vật ấy. Cái này để là 10 f đi. Có thể cái speed này sẽ không cần dùng, mình không nhớ lắm, nhưng mà một chút nữa mình làm thì mình mới nhớ được. Có thể là không cần dùng cái này, mình quên mất rồi. Đấy, đầu tiên thế thì trong cái hàm start này mình sẽ phải gọi animator bằng get component, lấy được về cái animator này thành cái component animator của thằng nhân vật đấy, để kiểm soát cái animation của nó. Tiếp theo mình sẽ lấy cái rigid body này, cũng get component thôi, rigid body, tránh 2D ra nhé. Cái này game mình làm 3D thì mình tránh 2D ra. Rồi, đấy là hai cái mà mình cần gọi là cần lấy đầu tiên sử dụng. Update cho nhân vật này thì theo Unity nó gợi ý thì hàm update mà mình nên làm cái thành phần vật lý, tức là liên quan đến chuyển động của nhân vật các thứ ấy, ở trong phần fix, làm fix update, tức là fix này fix update. Mình sẽ dùng hàm này. Thì tại sao thì anh em có thể lên tra ở đây, lên tra trên hàng chủ Unity thôi, Unity fix update. Nó sẽ được gọi, tóm lại nó sẽ được gọi sau cái hàm update này. Unity nó gọi for physics calculation, tức là cho những cái tính toán vật lý, nhất là cái chuyển động này. Đấy, mình sẽ dùng hàm này. Đầu tiên để mà hoạt động được thì mình sẽ phải lấy về cái input từ bàn phím, đúng không?
float horizontal đấy, bằng input chấm get acid cũng là horizontal, nhưng mà cái chữ này là chữ H là viết hoa. Tiếp theo cái float tiếp theo ấy, nó là vertical cũng bằng input chấm get exit, cũng vertical viết hoa. Rồi. Thì cái này nó ở đâu, tại sao lại dùng cái này, thì mình phải mở lên, mình cũng không nhớ lắm, nhưng mà mình sẽ phải mở lên cái phần edit này, project setting này. Đây rồi, mình có đây rồi. Nếu mà chưa có, bạn nào chưa có thì nó sẽ lên như này, project setting. Đây chính là project setting, thì mình để doc vào đây cho nó dễ thao tác. Đấy, thì đây là phần input acid này, nãy là mình input chấm get acid này, là mình lấy cái thành phần input ở đây này. Đấy, horizontal chính là cái này, và vertical chính là cái này. Đấy, mình lấy cái biến này, bây giờ bạn đổi tên cái biến này thành cái gì đấy thì ở đây, trong đây cũng phải để nó như thế. Đây, horizontal có nghĩa là chiều ngang, bao gồm phím A, phím D trên bàn phím này, phím left, phím right trên bàn phím nốt này, đúng không? Đấy, như anh cái game anh bình thường chơi rồi. Vertical cũng thế, là up down này, SW này. Đấy, muốn sửa cái gì thì anh muốn cài đặt phím nào thì mình sẽ sửa ở đây, mình cứ để mặc định như này thôi. Đây là giải thích qua về cái phần get này, khá là kỹ đấy. Tiếp theo đấy là mình sẽ phải có một cái biến vector 3 ở đây. Vector 3 có nghĩa là cái merge, đặt là merge trên movement. Tại sao đặt là merge? Thì nó lại liên quan đến cái quy ước đặt tên trong Unity một chút. Là theo Unity giải thích là cái merge lần trước này là đây phần con của một cái class này, đặt tên là merge xít trừ. Đấy, anh em có thể đặt tùy biến, nhưng mà đây là đặt theo quy ước chung thôi. Đây là m mình. Để mình nhớ một chút, đây là vector. Sau khi lấy được rồi thì mình sẽ phải set vị trí cho cái vector này. Mình lấy cái input đầu vào ấy. Chấm set đó, đến chỗ này là vector 3, cho nên là mình sẽ phải set 3 cái. Đầu tiên mình set horizon không f cho chiều y và vertical cho chiều z. Tiếp theo movement normalize. Rồi. Bây giờ mình sẽ xét xem là cái này nó có chuyển động hay là không, tức là nó có input hay không. Nếu mà không có input gì từ bàn phím ấy, thì nhân vật sẽ không chuyển động, và nếu mà có input từ bàn phím rồi thì nó sẽ chuyển động. Thế thôi. Thì mình sẽ set là bool, một cái biến là bool is working. Để có hai trường hợp. Một cái trường hợp đấy là cái phần horizon này nó có bằng không hay không, thì mình sẽ dùng cái như này, đó là maref chấm, đấy chính là cái hàng này, là compare approximately. Đây là nó compare to floating point value and return true if they are similar. Đấy, tức là so sánh hai cái số mà float thôi. So sánh số float. Tại sao mình không dùng bằng không, mình dùng cái này thì bởi vì là cái này hàm built-in, làm sẵn của maref này, UT engine.mat ấy, là UT nó viết sẵn rồi thì nó sẽ tối ưu về hiệu năng hơn. Mình viết bằng không cũng chả sao, nhưng mà những cái gì mà nó gốc của Unity rồi thì mình lên dùng vậy thôi. Horizontal không f, đây là so sánh với bằng không, tức là cái input đầu vào này theo chiều ngang này nó có bằng không hay không, đúng không? Hoặc tiếp tục chiều vào nó có lại mát chấm approximately, tiếp theo cái vertical. Đấy, nó có bằng không hay không.
Đây chính là cái đấy, tức là tại sao dùng hoặc, bởi vì là gần một chiều thôi là đã chuyển động rồi, nhân vật đã chuyển động rồi đúng không, về chiều ngang, chiều dọc, kiểu thế, lên xuống, trái phải, thì cần phải xem lại cái chỗ điều kiện này một chút. Đây là mình đang đặt là ease walking, tức là có chuyển động hay là không. Nếu mà true thì là có đúng không, như này ấy, là return true ấy, có nghĩa là nó sẽ bằng không là không có chuyển động, thì chỗ này mình phải để dấu chấm than vào đây. Đấy. Cái này phải cẩn thận logic một chút nhé. Đây nhá, cái hàm này nếu mà bằng không là không có gì, tức là không có chuyển động thì nó sẽ trả về true. Mà equal mình đang đặt này, equal bằng true tức là đang chuyển động, thì mình phải đặt cái này là ngược lại. Bên đây cũng thế, đặt giống ngoặc đằng trước để cho nó dễ thôi. Để đây là một phép tính và đây là một phép tính, đến đây là tính, đến đây là phép tính. Đấy. Như vậy là if bằng true thì là nhân vật sẽ đang chuyển động. Khi mà nhân vật đang chuyển động thì mình sẽ animator kia kìa, trên này này. Đấy, mình nên đặt theo quy ước như này. Đấy, trên này mình đặt nhầm, bây giờ mình sửa lại. Sửa đây, copy lại đây, chấm set bool. Mình sẽ truyền cho cái animator này là truyền cho cái trạng thái, tí nữa mình sẽ giải thích về này, nhưng mà mình sẽ phải có một cái, mình sẽ dùng theo cái này. Set bool là string name, truyền vào string name này, và truyền vào cái value này. Thì đầu tiên mình sẽ truyền move, chỗ này sẽ là is walking. Thì truyền cho cái move này truyền cho cái gì, cái này nhiều bạn đã có quen rồi đúng không, không giải thích lại này. Đây mình sẽ làm luôn ở phần animator này này, thì cái mặc định của nó ấy, nó sẽ là idle. Khi mà nhân vật chuyển động mình bấm phím lên xuống trái phải thì nhân vật chuyển động, thì mình sẽ cần phải tạo một cái transition, và từ cái lúc mà đang im này nó sẽ chuyển sang chạy, thì mình phải tạo một cái ở phần parameter này, tạo một cái bool này, move ở đây. Đấy, bên đây mình đặt là gì thì chỗ này mình đặt đấy, bên này là move thì chỗ này mình đặt là move set bool. Đấy, chỗ này điều kiện của nó là gì, condition là cộng vào đây move true đúng không. Tiếp theo khi mà nó không chạy nữa, mình không làm gì nữa, thì chỗ này mình lại move phone. Thế thôi, nhớ là set cái chỗ này là không có exit time, để khi mà nhả tay ra phát nào nó dừng lại luôn, chỗ này nhả tay ra phát nào nó chạy luôn. Chỗ này là khi đang im mà bấm phát nào nó chạy luôn, không exit time. Rồi thì mình sẽ thử shift để xem nó hoạt động hay chưa. Chọn player model này, cái tên này phải đổi lại một chút, tên này phải đổi lại chút. Đây này, cái phần model này mình là player model, nhưng mà cái này là player của mình thôi, xóa được model đi. Ctrl S để lưu trước, sau đấy sẽ kéo cái script này vào, kéo script vào, ok chưa, kéo script này vào, kiểm tra lại một chút. Lấy về cái animator này, cái rigid body chưa dùng đến nhưng mà mình đã ghét rồi, thì mình cần phải thêm cái rigid body vào đây, rigid body. Tiếp theo là mình sẽ phải thêm một cái phần collider nữa, cái này liên quan đến tương tác vật lý của Unity thôi. Capsule, mình sẽ để capsule nó phù hợp với thằng nhân vật này, chuyển sang xin một chút capsule, edit lại một chút, chọn vào đây để nó lên những cái nút chấm chấm này để mình kéo nó dễ hơn này. Đây, khá là bé, có nhìn không, kéo lên một chút, kéo lên một chút, kích vào cái phần ZZ này, kích tiếp vào ô vuông này để nó thành cái phẳng này, mình làm rất dễ. Phóng to lên, kéo thằng này sát lên đây, kéo này sát xuống đầu này, ấn tiếp chuyển sang màn hình ngang, kéo nó về đây, kéo nó vào đây một chút. Thì đây là liên quan đến thân mình nữa, mà trên đây vướng đầu thì mình sẽ chọn ở giữa giữa này một tí. Rồi chuyển sang đây, ấn lại hình vuông này, chuyển sang đây các góc để xem, góc ngang này thì được, góc này thì tôi ấy lại một chút. Rồi ok, như vậy là khá ổn. Tiếp theo mình sẽ làm cái phần constant ở cái rigid body này là mình sẽ free, mình sẽ đóng băng, mình sẽ không cho nó rotate thì phải xem lại một chút để xem rotate gì. Rotate này theo chữ x là nó sẽ nghiêng ngả thằng người này, không cho rotate, x khóa,
Tiếp theo là Z, nó sẽ nghiêng trái phải này, cũng không cho, nó chỉ được rotate theo chiều Y, có nghĩa là quay đi quay lại thôi. Lên trên như ở bên game này, nhân vật của mình đúng không, rotate Y nó như này thôi, không cho nó rotate X ngang như này, nó sẽ không phải là game của mình. Để là không, cho nó quay, để là không đi, thế đã. Tiếp theo là cái position, thì thằng nhân vật này nó sẽ chuyển động theo cái trục ở đây, cái trục ở đây này, sang phải ấy, là X, và đi lên trên cũng nghĩa là Z. Như vậy là nó sẽ, mình sẽ khóa cái chiều Y lại. Khi mà mình chỉ có chuyển động nhân vật chuyển động như này, lên xuống trái phải ấy, nó chưa có nhảy thì mình sẽ bỏ cái Z này đi, bỏ cái đóng băng Y, sau này có rồi thì nó sẽ nhảy này thì mình sẽ bỏ ra, không sai. Rồi mình sẽ thử xem cái script hoạt động chưa. Unplay nào. Đấy. Đây là trạng thái bình thường của nhân vật đúng không? Cho nó quay lại một tí nhìn cho dễ. Đây là nhân vật của mình, đúng không? Khi mình chưa làm gì nó idle, bấm phát nó chạy, bấm phát nó chạy, bấm phát nó chạy, đúng chưa? Như vậy là cái script ở đây này, script này đúng, và nó set bull cho cái walking này là đúng, chạy này, lên này, xuống này, trái này, phải này, ok. Mình đã làm cho nó có cái trạng thái rồi.